Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Diễm đã có 2 cái video chia sẻ về món bánh bò là bánh bò hấp rễ tre bằng gạo xay và bằng bột gạo. Thì hôm nay Diễm chia sẻ thêm một công thức bánh bò nữa mà Diễm thấy cũng rất là ngon, và không phải bánh bò rễ tre mà là bánh bò xốp. Thì cái bánh bò này á, mình làm xong mình để sang ngày hôm sau mà cái bánh nó cũng còn rất là mềm mặc dù mình dùng bằng bột gạo. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bò xốp với Diễm nha. Với công thức bánh bò xốp này thì mình sẽ cần cơm để mình pha vào bột. Thì ở đây Diễm có cái chén gạo này là gạo basmati, là gạo của người Ấn, và kế bên là gạo jasmine á. Mình hay ăn cơm bình thường á, thì Diễm có 2 cái chén ở đây để mình nhìn kỹ, mình so sánh. Tại vì mình chỉ cần thay đổi cái loại gạo thì mình thấy cái bánh bò mình nó sẽ ra khác liền luôn. Thì gạo basmati á, nếu mà mình nhìn kỹ á, cái hạt gạo nó rất là khô ha, nó khô và nó xốp. Trong khi mà gạo jasmine mình ăn á, thì hạt cơm nó dẻo và nó dính lại như vậy luôn nè. Vì vậy á, mình lựa gạo thì mình nên chọn cái gạo mà hạt gạo nó nấu cơm mà nó khô, nó xốp thì mình làm cái bánh bò này mới ngon. Diễm sẽ dùng cái cối xay này để Diễm xay, còn nếu mà mình dùng bằng máy xay sinh tố cũng được nha. Nhưng mà mình phải xay cho cái cơm nó nhuyễn đó. Thì Diễm sẽ dùng 150g cơm gạo basmati, hoặc ở Việt Nam á, mình dùng gạo sơ-ri hay gạo 504 á. Diễm cho vào cơm 100ml nước và bắt đầu mình xay. Thì tùy cái công suất máy xay của mình á, mình xay miễn sao cho mình thấy cơm nó nhuyễn á, và mình nhìn mình không còn thấy cái hạt gạo nữa là được. Thì Diễm xay á, nên xay tối đa mỗi lần là 30 giây thôi ha, mình đừng có xay lâu quá thì cái máy của mình nó nóng quá không có tốt. Sau khoảng 30 giây thì mình cứ mở ra, mình trộn đều rồi mình xay tiếp. Thì Diễm xay khoảng 2-3 lần vậy đó. Thì sau khoảng 3 lần á, thì Diễm thấy là cái cơm nó đã được như vậy nè. Mình nhìn kỹ ha, thì nó chưa có thật sự là nhuyễn nhưng mà nó cũng đã nát ra. Thì Diễm bắt đầu Diễm cho nước cốt dừa vào. Ở đây Diễm có cái lon nước cốt dừa này loại nhỏ là 165ml. Cái này là coconut milk ha. Mình sẽ dùng hết cái lon nước cốt dừa này luôn. Mình lắc lên cho nó đều á. Rồi mình sẽ cho đầu tiên vô phân nửa trước. Mình đừng có cho nhiều vô liền, tại vì cho nhiều liền thì cái cơm mình xay nó không có nhuyễn được á. Và mình cũng tiếp tục mình xay từ 2-3 lần, mỗi lần tối đa là 30 giây thôi nha. Sau đó Diễm lại cho tiếp tục hết cái phần nước cốt dừa còn lại vào và mình xay tiếp. Mình xay bằng cối xay này hoặc là cối xay sinh tố cũng vậy. Quan trọng nhất là mình phải xay cho giống như cái hỗn hợp này á, lúc mà mình chế ra nó thấy giống như nó trong luôn á, thì cái bánh của mình ra nó mới ngon ha. Đó, để Diễm quay gần cho mình dễ thấy. Là như vậy thì lúc này cái hỗn hợp nó sẽ đặc. Đó, vẫn còn một tí xíu những cái hạt nhỏ nhưng mà mình nhìn mình phải thấy giống như nó mịn và nó dẻo á. Thì Diễm sẽ cho vô 120g đường cát. Cái đường này á, thì Diễm thấy cái bánh nó ra nó vừa ăn nó có thể, nếu mà ai ăn ngọt thì sẽ thấy là hơi lạc á. Và mình tiếp tục mình xay ha, mình xay mà mình cứ kiểm tra khoảng 30 giây, mình kiểm tra một lần. Lúc là mình đổ ra thì cái hỗn hợp nó sẽ là như vậy nè. Đó, nó chảy xuống giống như cái dải ru băng, và nó nhuyễn và nó trong, nó dẻo ha. Bột gạo để làm bánh bò này thì mình sử dụng tinh bột gạo, nó sẽ ngon hơn là mình sử dụng bột gạo bình thường. Còn nếu mà mình không có thì mình sử dụng bột gạo thường cũng được. Diễm cân vô cái hỗn hợp cơm hồi nãy mình xay á, 150g tinh bột gạo. Sau đó mình sẽ trộn lên cho cái phần cơm xay và cái bột gạo này nó thật là đều với nhau ha. Thì cái hỗn hợp bây giờ nó hơi nặng tay tí xíu và nó dẻo như vậy nè. Khi mà mình thấy là bột nó đã đều hết rồi thì bây giờ bắt đầu mình đi pha thêm nước lá dứa. Diễm xay 100ml nước với lại 40g lá dứa thì Diễm được cái phần nước này. Và Diễm lưu ý là nước lá dứa này mình sẽ cho vào từ từ nha, từ 50 cho tới 70ml tổng cộng á. Nhưng mà mình chia ra phân nửa trước, tại vì cái bột này nó khó ở chỗ là nếu mà mình pha cho nó loãng quá đó thì hấp cái bánh xong ra nó sẽ bị xẹp. Vậy Diễm lưu ý nha. Thì Diễm cho cái này là 70ml tổng cộng á. Còn nếu mà mình không thích lá dứa, mình dùng nước thường á, thì mình nên cho tí xíu vani cho cái bánh mình nó thơm, hoặc là mình sử dụng nước lá cẩm cũng được ha. Mình thích màu thì mình cho màu. Đó, lúc mà mình khuấy xong mình phải thấy nó chảy xuống thành cái dải rư băng như vậy nè. Nó không có được loãng nha, tại vì nó loãng thì cái bánh Diễm nói là nó sẽ bị xẹp á. Còn nếu mà mình lỡ tay mình cho nó loãng quá thì mình thêm mấy muỗng canh bột gạo vào. Tiếp theo Diễm sẽ cho vào 1 muỗng cà phê men nở không cần kích hoạt, thì Diễm cân nó khoảng 3g.
Cho men vào thì mình cứ khuấy cho đều tay ha, theo một chiều, theo chiều kim đồng hồ hoặc ngược lại cũng được, nhưng mà theo một chiều. Mình khuấy đều khoảng từ 2 tới 3 phút cho men nó tan đó. Thật sự thì cái bột nó hơi đặc thì lúc mà mình cho men vào nó cũng hơi khó tan. Đó, nếu mình nhìn kỹ mình vẫn thấy còn những cái hạt men rất là nhỏ, nhưng mà không sao hết ha. Mình quậy khoảng 3 phút là Diễm thấy được rồi. Mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy lại, và bây giờ mình mang bột đi ủ. Thì Diễm sẽ ủ bột ở trong lò nướng, và Diễm bật lò là nhiệt độ là 30 độ C, 86 độ F ha, và mình ủ từ 45 cho tới 60 phút. Nếu nhà mình mà nhiệt độ ấm 28 độ thì mình ủ ở ngoài, mình không cần phải cho vào trong lò nướng. Đây là bột sau khi mà Diễm ủ được 60 phút. Để Diễm mở ra thì mình lấy cái cây phết bột đó, mình kéo bột ra, mình sẽ thấy bột nó có những cái bọt khí. Đó là bột nó nở tốt ha, nó nở gần như là gấp đôi luôn á. Thì bây giờ mình sẽ trộn lại cho bột nó đều, nó mịn trở lại, và bắt đầu Diễm cho vô 1/2 muỗng canh dầu dừa. Mình có thể sử dụng dầu dừa cũng được, hoặc là dầu ăn cũng được. Cái dầu dừa này của Diễm thì nó rất là thơm, vì vậy Diễm cho vào, Diễm thấy cái bánh nó thơm ngon hơn nhiều. Cho dầu dừa vào thì mình cũng khuấy lên cho thật là đều ha. Và mình để ở đây cho bột nó nghỉ thêm 20 phút nữa là mình đi hấp bánh được. Mình cũng lấy cái màng bọc hồi nãy mình bọc lại cho nó kín. Bây giờ Diễm đi giới thiệu cái khuôn hấp. Thì mình có cái chén nhỏ hay là chén lớn, thì ở đây Diễm có những cái chén bằng nhôm như vậy. Chiều cao của nó là 4 cm, đường kính là 6 cm, và dung tích của nó là 70 ml. Thì dưới cái lượng bột này thì mình làm được 10 cái đó. Mình sẽ thoa dầu ha, dầu dừa cũng được, dầu ăn cũng được, lên khuôn cho nó đều để mình lấy bánh ra cho nó dễ. Bột sau khi nghỉ được 20 phút thì nó cũng nở lại tí xíu ha. Thì bây giờ Diễm đi giới thiệu cái muối nở. Thì cái gói muối nở này Diễm mua trong tiệm của châu Á hoặc là tiệm người thổ mình cũng sẽ thấy. Thì Diễm mua tại vì Diễm thấy có nó ở đây nó ghi có nhiều cái tiếng nè, để cho mình dễ tìm thì muối nở tên tiếng Anh nó là baking soda ha. Thường mình bỏ bột nở, nhưng mà Diễm thấy bỏ bột nở cái bánh của mình để nguội nó hay bị cứng lắm. Vì vậy Diễm thử cho muối nở này thì Diễm thấy nó rất là ngon. Mình sẽ cho vào 1/4 muỗng cà phê muối nở ha. Mình cho vào đây, và tiếp theo mình sẽ đi lấy chanh tươi mình vắt ra 1/2 muỗng canh nước cốt chanh tươi ha. Rồi mình chế cái nước cốt chanh này lên cái muối nở thì mình thấy bọt nó nở lên rất là nhiều. Thì cái này giúp cho cái bánh của mình nó nở, nó xốp, nó mềm, và mình để nguội nó cũng không bị cứng, rất là ngon. Mình khuấy lên, nhớ khuấy cho thật là đều nha, ít nhất là 1 phút ha, tối đa là 2 phút. Sau đó mình sẽ mang bánh đi hấp liền luôn. Thì với cái khuôn này thì Diễm sẽ chế vô 60 ml bột là Diễm thấy vừa đủ. Vậy là mình được 10 cái bánh bò xốp nè. Bây giờ mình mang mình đi hấp liền luôn ha. Nước thật là sôi thì mình cho cái sửng hấp lên, đậy nắp lại, và mình hấp cái bánh này trong vòng từ 15 tới 17 phút. Diễm lưu ý là mình đừng có hấp quá lâu nha. Mình hấp lâu cái bánh mình lấy ra nó dễ bị xẹp xuống, với lại nó co lại đó. Thì cái này Diễm hấp chính xác là 16 phút nè. Mình mở ra hồi hộp lắm. Đó, mở ra mà thấy cái bánh nó nở bung lên như vậy, nó đẹp là mình rất là vui. Mình để cho bánh nguội tí xíu ha. Bánh nguội tí xíu để mình lấy ra khỏi cái khuôn cho nó dễ đó. Sẵn ở đây Diễm làm thêm tí xíu bằng gạo Jasmine để mình thấy được là cái thất bại khi mà mình chọn không có đúng gạo ha. Cái gạo dẻo là mình không có làm cái bánh bò này được, phải là cái gạo khô và xốp. Cái gạo dẻo thì lúc mà mình vừa hấp chín mình mở nắp ra cái bánh nó nở to lắm, nhưng mà khoảng 2-3 giây sau thì nó sẽ xẹp lép xuống như vậy nè. Bởi vậy để làm cái bánh bò này thì cái việc chọn gạo đúng rất là quan trọng. Mình chọn cái gạo khô xốp thì cái bánh của mình nó ra nó rất là ngon. Cái gạo của Ấn Độ này thì Diễm thấy làm ra cái bánh bò này nó rất là tuyệt vời luôn á. Cái bánh mình để nguội thì mình lấy ra nó mềm nè ha, nó dai, và ở trong lúc mà mình xé ra nó xốp, thật là xốp luôn. Sang ngày hôm sau mình cầm cái bánh nó vẫn mềm như là mình vừa hấp xong khoảng nửa tiếng ngon lắm. Bánh bò xốp này nếu ăn mà mình muốn nó đặc biệt hơn nữa thì mình làm cái muối mè đó, mình rắc lên hoặc là mình xé ra mình chấm, rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh bò xốp này nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là nhắn tin cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.